Xin chào tất cả các bạn. Video này chia sẻ cho các bạn một cái phương pháp luyện tập điệu slot mở hi-hat liên tục. Tất nhiên thì video này không dành cho các bạn mới tập trống. Các bạn học nâng cao cũng khó tập luyện. Tuy nhiên thì các bạn hãy làm quen dần dần đi. Sau này các bạn phải có kinh nghiệm khoảng chừng 2 năm 3 năm chơi nhạc thì các bạn mới chơi nổi mấy cái cú này. Nhưng mà ít ra đây là những cái phương pháp mà các bạn đang học mình chia sẻ cho các bạn. Sau này các bạn gặp lại nó, cái này các bạn đánh cứng cáp lên rồi, lão luyện rồi, thì các bạn sẽ nghiên cứu ra những cái tập khác. Và các bạn nhớ lại là những ngày các bạn đang học trống thì sẽ có những cái cách luyện này ha. Các bạn nghe không? Các bạn thấy mở hi-hat liên tục, nghe như là đơn giản nhưng mà khó. Bây giờ cái chân trái của bạn bật lên bật xuống nhịp nhàng liên tục. Thì bây giờ thì các bạn xem hình vẽ cho mượn cái chỗ, quên mang qua đây. Hay các bạn xem cái hình vẽ nha. Các bạn xem trên hình nhạc nè. Đây. Các bạn nào mà có sách á, các bạn mở ra trang 44. Như cái này là trang 44. Đây, trang 44 quyển sách nâng cao đó các bạn. Cái bài biến thể cho slow rock, cái bài biến thể số 4. Cái bài biến thể số 4. Đây, các bạn nhìn thấy đây. Mở hi-hat liên tục ngay đầu phách. Nếu mà nói nhịp 68 á thì nó mở phách 1, phách 3 và phách 5. Nếu nhịp 68 mở phách 3, phách 1, 3, 5 ha. Mở đây nè, mở đây cái o, cái dấu o mà trên hi-hat như thế này là ký hiệu mở hi-hat các bạn. Rồi các bạn xem cái này không có tập từ nốt được nha. Cái này không thể nào tập từ nốt được. Bởi vì nói cho các bạn biết như thế này nè. Không thể tập từ nốt được, bởi vì cái này là không dành cho những bạn đang mới học trống cơ bản. Mới học trống cơ bản thì các bạn tập từ nốt. Còn cái này khi các bạn đã chắc chắn rồi, các bạn đánh được một điệu slow rock lão luyện rồi, các bạn mới chơi thêm, mới biến thể thêm, mở hi-hat liên tục với chân trái. Không thể tập từng nốt được. Không thể tập từng nốt được. Nếu các bạn tập từng nốt là có nghĩa là điệu slow rock các bạn chơi chưa ổn. Nếu có ổn đi chăng nữa thì về cái tâm lý các bạn chưa bao giờ ra sân khấu chơi lần nào là không có được đâu. Ít lắm mà các bạn lên sân khấu các bạn diễn, các bạn đánh cho người ta hát ít lắm cũng 10 lần trở lên. Đủ các kiểu, đánh một tay được, hai tay được ha. Thôi bây giờ về chúng ta đọc tập 1 2 tắt nghỉ, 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 tập. Các bạn đọc như thế, vẫn đánh. Không cần phải nhìn chân trái nha các bạn nhìn để làm gì nữa. Bây giờ tất nhiên các bạn nghe cái xì vậy, tất nhiên là rõ ràng là mở chân trái lên rồi đâu. Bởi vì cái âm thanh này là cái môn âm nhạc này là không có nhìn. Các bạn biết vị trí nó ở đâu là các bạn đánh vào và các bạn thực hiện, chứ nhìn là không được. Ví dụ như các bạn nghe kịch thì các bạn có thể nghe và có thể xem diễn, múa thì động tác, xem ca nhạc thì xem vui chơi thôi. Chứ xem người ta hát mà để mà coi cái miệng người ta hát như thế nào để hát lại là cái chuyện nó không có được. Cũng như đánh trống này cũng vậy nè. Nếu mà xem mà làm được thì ở trên thế giới này không có trường âm nhạc. Không có luôn, đảm bảo luôn. Không ai dạy nhạc, dạy trống gì không. Bởi vì các bạn xem video các bạn làm theo Iran vậy luôn à. Không có được.
nó khó. Thành ra nói các bạn là không cần phải đưa video xuống chân trái để các bạn xem mở như thế nào, các bạn chỉ nhìn ở trên đó thôi. Nhìn ở trên đó là các bạn biết mở ở phách số mấy, thì số 135 rồi đó ha. Bắt đầu mở vào, đọc trước một hồi, mở ở phách số 1. Tập 1 2 tắt nghỉ, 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 tập. Rồi chúng ta mới thêm nhạc cụ vào. Cái nào dễ? Trong nhịp điệu slow rock chỉ có 2 bass đầu tiên và bass cuối, và một cái snare. Trong 3 cái đó bạn thích thêm cái nào trước? Bạn thích thêm cái nào trước? Ví dụ làm lại. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt. Đấy. Có vẻ như là cái snare vào trước nó dễ hơn. Hôm nay các bạn vào được một nốt, ngày sau các bạn vào được một bass nữa, ngày hôm sau các bạn vào thêm một bass nữa, thì nó thành luôn. Để slow rock chỉ có một snare và 2 cái bass thôi à, bass đầu với bass cuối ha. Thêm cái snare trước ha. Nè. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt. Bởi vì nó không bị ngược lại. Nó không bị ngược lại. Nó ngay cái hi-hat đánh xuống, ngay cái chân đập xuống đóng lại, thì điều đó nó rất dễ. Và cái bass cuối cùng, đây các bạn xem trên hình nào, chỉ cho các bạn ráp vào từ từ. Đọc tập 1 2 tắt nghỉ, tập đọc cho quen như vậy. Rồi bắt đầu thực hiện chân trái vào một hồi cho nó quen đi ha. Quen xong bắt đầu cho cái snare vào. Vẫn đọc như thế, đừng dừng lại mà cho cái snare vào, đi trôi chảy một cách êm đềm như vậy. Cho cái snare vào, cái snare vào dễ. Cái snare vào nó không có bật ngược lại với cái chân và cái bass này. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập. Đấy, có vẻ cái bass cuối như vậy trở lại cái bass đầu thì tạo nên là 2 bass, có nghĩa các bạn nghe 2 bass dính liền lại với nhau ha. Thì chúng ta sẽ có thể là tập bass này hoặc bass này vô đầu tiên cũng được, tùy thích ha. Bắt đầu các bạn xem tập lại. Đây, vào từ từ. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập. Rồi ngay cái hi-hat này nè. Vấn đề là hôm nay là học ngay hi-hat này nha. Các bạn nghe lại. Tập 1 2 tắt nghỉ, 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 1 2 tắt nghỉ. Nếu các bạn dừng lại các bạn tập ngay chỗ 2 bass không thì cái bass thứ nhất là ngay chỗ hi-hat đóng, cái bass thứ hai là trở lại đầu là nó mở. Rồi, tập thế này. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập. Vào ngay cái bass đầu tiên cũng được, tùy thích. Nếu nhiều phương pháp theo các bạn thì các bạn cảm thấy phương pháp nào phù hợp với mình thì các bạn cứ làm. Tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, tập 1 2 tắt nghỉ, 1 2 tắt nghỉ, 1 2 tắt nghỉ, 1 2 tắt